Đàn hươu sao? Kinh tế phát triển từ chăn nuôi hươu lấy nhung. Qua chăm sóc nuôi dưỡng hươu. Ăn trọ chăn gian cho ta. Chăn nuôi hươu làm kinh tế. Nhiều mơ mộng. Cuộc sống tranh giành. Chăn nuôi hươu. Chỉ vì hai chữ lời xanh. Chăn nuôi con nai. Người thì lao đao, còn người kia cho. Chăn nuôi con hươu. Sống sang giàu. Kiếp sống vô. Đàn hươu sao? Kinh tế phát triển từ chăn nuôi hươu. Chăn nuôi hươu lấy nhung. Kinh tế phát triển từ chăn nuôi hươu.